600 tiền thía nhỉ? 600 nhá. 600 thía. Đấy là cái này. Cái này 450. Muốn là 1,1 với nọ chi nữa không nhỉ? Không. Thì tí là trừ cả đi chứ. Coi là còn bao nhiêu. Anh cộng tổng cái đứa đi. Anh cộng tổng cái của anh đi. Thì cho được còn 61 triệu thôi. Cho cái lẻ thôi không tính. Cộng tổng đi. Trừ tiền thía với lại 600 với cái này 450 triệu tròn đi. Đúng không? Tức là 60 tròn à? Chứ còn 60 tròn. Lấy tiền mặt ra hay bắn này nè. Thôi cái đấy có chị. Tối ra lấy rồi. Dạ. Tối ra lấy rồi. Tí nữa ra mà lấy anh. Thao nó cũng hơi kỳ công tí. Đi trả bộ làm chi? Đi uống bia tí. Đây. Đi Đâu? Nhưng hôm rồi đi bằng lái xe trên xe. Đậu không? Hả? Đậu không? Đậu. Cái lỗi mẹ nên đi học có mấy nữa bác học 600 cô rồi. Không vào, nhớ vào rồi. Mẹ phải vào Bình Thạnh nhớ vào đi thích. Thanh Hóa mình cũng bao không anh nhỉ? Hòa đã thắng rồi. Kèo này 300 nữa. Chim ngưỡng nội thất con đi tiếng này. Chim ngưỡng nội thất con đi tiếng này. F21 Ninja. Bao nhiêu con kìa? Khi mới là 27 hay mấy, gần 30 cũ. Sung á. Mấy triệu. Ông dùng phá máy như dành cái lần mua hết cả 100 triệu để ra lắm nghèo bình một bình bình được nhìn mắt cam hầm hố đấy. Đây mà chưa làm đụng vô con tháo rồi hơi kề tay dùng tay. Cái hôm đầu tiên mình tháo không xuống kêu mày mới đang lên cái động vô cái mà tí nữa cái bật không lên chi là thôi đèn dún mong đồng bồn lên khác gì không có chỉ iPhone đấy. iPhone 13, 14 nó to đùng, nó to hơn nha. nó to hơn.
tô thì mới mua. Hả? Ô tô. Không có lâu, đang tính mua nữa. Nhà chả có gì toàn xe, ô tô mấy cái, máy thì bạc ngàn. Ô tô con. Hay cái được ông không dùng ốp rồi mấy bữa ông lại đánh vỡ liền mà. Rồi, vậy đã tháo xong rồi. Chào tất cả các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.